Có những quốc gia đã đi lên rất nhanh nhưng đi xuống cũng nhanh không kém. Thái Lan đang là một ví dụ cho điều này. Từ chỗ được xếp chung mâm với Hàn Quốc chẳng hạn, trong nhóm những con rồng, những con hổ của châu Á, Thái Lan ngày nay lại bị báo chí quốc tế gọi bằng một cái tên nghe rất nặng nề, đó là Sick Man of Asia, tạm dịch là châu Á bệnh phu. Đây là một quá trình suy yếu âm ỉ và kéo dài, giống như một cơ thể không mất đi nhưng sống không khỏe và không lớn lên được nữa. Hãy nhìn về thời hoàng kim của Thái Lan trước. Nếu mà quay ngược thời gian về thập niên 1980 đến 1990 thì Thái Lan thực sự là niềm mơ ước của cả khu vực Đông Nam Á. Đó là giai đoạn mà nhiều nước xung quanh còn đang loay hoay với nghèo đói, còn Thái Lan thì đã bước vào đường băng cất cánh của họ. Năm 1988, kinh tế Thái Lan tăng trưởng xấp xỉ 13%, một con số mà đến tận hôm nay, nhiều quốc gia đang phát triển vẫn chỉ dám nhìn với ánh mắt thèm thuồng. Bangkok khi ấy không chỉ là thủ đô mà là đầu tàu kinh tế, là một trung tâm công nghiệp lớn, công xưởng ô tô của châu Á, nơi tập trung những tập đoàn của Nhật, Mỹ và châu Âu. Họ xem đây là một điểm đến đầu tư rất tốt của mình. Mô hình phát triển của Thái Lan lúc đó rất rõ ràng và cũng rất chuẩn mực sách giáo khoa của châu Á giai đoạn ấy. Họ có một lực lượng lao động trẻ, đông và rẻ, đất đai thuận lợi cho công nghiệp và hạ tầng. Nhà nước chủ động mở cửa đón vốn đầu tư nước ngoài, còn nền kinh tế thì dựa trên những trụ cột chính là xuất khẩu công nghiệp và du lịch. Trong bối cảnh chiến tranh lạnh kết thúc, toàn cầu hóa tăng tốc, dòng vốn quốc tế ồ ạt vào châu Á, Thái Lan giống như một người đứng sẵn mở cửa, chỉ việc mở tay ra và đón khách. Thế nên khi ấy, việc họ được gọi là con hổ của châu Á là hoàn toàn có cơ sở. Nhưng vấn đề lớn nhất lại nằm ở chính thành công đó. Mô hình giúp Thái Lan cất cánh đã không được nâng cấp kịp thời khi mà thế giới thay đổi quá nhanh. Trong khi nhiều nền kinh tế khác bắt đầu chuyển sang công nghệ cao, cải cách mạnh giáo dục, thì Thái Lan vẫn dựa khá nhiều vào những thứ được gọi là cũ kỹ, từng chạy tốt trong quá khứ. Thế là chỉ khoảng một thập niên sau, bức tranh đã bắt đầu đổi màu. Theo các nhà kinh tế Thái Lan, nền kinh tế đã chuyển trạng thái rất nhanh, từ tăng trưởng cao xuống mức trung bình, rồi từ trung bình trượt tiếp xuống mức lẹt đẹt quanh 2%. Đáng lo hơn, trong 5 năm gần đây, tăng trưởng GDP của Thái Lan gần như bị đóng băng ở mức thấp như vậy và khó bật lên nổi. Điều khiến người ta lo ngại không phải là một cú sốc kiểu như khủng hoảng tài chính hay là suy thoái, vì những cú sốc như vậy đôi khi còn tạo ra cơ hội để đổ vỡ rồi tái sinh. Thái Lan không có điều đó. Thứ họ phải đối mặt đó là sự ì ạch kéo dài, âm thầm nhưng bào mòn dần sức sống của nền kinh tế Thái Lan. Trạng thái này được gọi là trì trệ khi một quốc gia đã thoát nghèo, đã đạt mức thu nhập trung bình nhưng lại không đủ cải cách, không đủ động lực và không đủ quyết tâm để bước lên một nấc thang phát triển cao hơn và trình độ cao hơn. Thế thì tại sao Thái Lan lại bị như vậy? Một trong những chuyện đáng lo nhất của Thái Lan hiện nay là nợ của người dân quá cao. Nợ hộ gia đình đã lên đến gần 90% GDP, thuộc nhóm cao nhất của châu Á. Nói một cách dễ hình dung thì người Thái đang vay mượn rất nhiều nhưng thu nhập thì không tăng kịp. Điều đó dẫn đến một thực tế, tiền làm ra không dùng để mua sắm hay hưởng thụ mà chủ yếu để trả nợ. Khi người dân không dám tiêu tiền, cả nền kinh tế lập tức chậm lại, cửa hàng bán ế, doanh nghiệp không dám mở rộng sản xuất, tuyển thêm người. Nhà nước có tung những gói kích cầu thì hiệu quả cũng rất hạn chế vì gốc rễ là người dân không còn sức mua. Thái Lan vì thế rơi vào một vòng luẩn quẩn rất khó chịu. Nợ cao khiến người dân thắt lưng buộc bụng, tiêu dùng giảm vì kinh tế chậm thì thu nhập không tăng, mà thu nhập không tăng thì gánh nợ lại càng nặng. Vòng xoáy này cứ kéo dài mãi và không cần khủng hoảng lớn nhưng vẫn đủ để làm nền kinh tế mệt dần đều. Cái nữa đó là vũ khí từng rất mạnh của Thái Lan bây giờ không còn mạnh nữa. Có một thời thì Thái Lan được gọi là trung tâm lắp ráp xe hơi của châu Á. Xe của Nhật lắp ráp tại Thái chạy đầy đường trong khu vực. Ngành ô tô tạo ra rất nhiều việc làm, nuôi sống cả một hệ thống nhà máy, linh kiện và vận tải. Nhưng bây giờ mọi thứ đã khác. Xe Trung Quốc rẻ hơn, mẫu mã lại đa dạng, tràn ngập thị trường. Chuỗi sản xuất toàn cầu cũng không còn cố định một chỗ mà dịch chuyển liên tục. Trong khu vực những nước như Việt Nam thì lại rất nhanh nhạy, chi phí cạnh tranh hơn nên hút được dòng vốn mới. Kết quả là những cái tên như là Nissan, Honda hay Suzuki bắt đầu thu hẹp nhà máy, thậm chí đóng cửa. Công nhân thì mất việc, sản lượng giảm mạnh và ngành sản xuất vốn từng là thứ kéo kinh tế Thái Lan giờ không còn đủ lực để gánh cả nền kinh tế như trước. Điều đáng lo nhất là Thái Lan biết mình đang yếu đi nhưng lại chưa mạnh lên ở chỗ mới. Việc chuyển sang các ngành công nghệ cao diễn ra chậm, những lĩnh vực được coi là tương lai như là AI, chip bán dẫn hay năng lượng vẫn chưa tạo ra được đột phá rõ rệt tại Thái Lan. Giáo dục và khoa học, nền móng cho phát triển lâu dài cũng không nhanh. Trong khi Thái Lan đang loay hoay thì các nước khác lại đi nhanh hơn, quyết liệt hơn. Khoảng cách vì thế lại ngày càng bị nới rộng. Thêm một điểm mạnh nữa của Thái Lan bây giờ không còn mạnh, đó là du lịch. Trước đây mỗi khi kinh tế khó khăn, Thái Lan lại trông chờ vào khách du lịch, những người tới từ những quốc gia khác và chi tiền vào Thái Lan. Công nghiệp chậm thì du lịch kéo, xuất khẩu yếu thì khách du lịch bù lại.
Ngành này từng là chiếc phao giúp nền kinh tế không chìm quá sâu. Nhưng hiện nay, chiếc phao ấy cũng không còn chắc như trước. Lượng khách quốc tế đến Thái Lan dần đây đã giảm. Giảm vì sao? Giảm bởi vì họ lo ngại về vấn đề an ninh, chán dần kiểu du lịch đại trà và có thêm nhiều lựa chọn hấp dẫn hơn như Việt Nam chẳng hạn. Khi đến cả du lịch cũng khựng lại thì Thái Lan rơi vào một thế khó. Tiêu dùng thì yếu, công nghiệp hụt hơi, du lịch không còn đủ sức để kéo cả nền kinh tế đi lên. Ba cái trụ cột từng tạo ra kinh tế của Thái Lan đều xuống sức và khiến kinh tế của nước này gặp vấn đề. Nhưng đó vẫn chưa phải là nguyên nhân nguy hiểm nhất. Bởi vì thứ nguy hiểm nhất khiến cho tương lai kinh tế của Thái Lan gặp bấp bênh thì lại đó chính là con người Thái Lan, đó chính là dân số của Thái Lan. Thái Lan đã bước vào giai đoạn dân số giảm liên tiếp 4 năm và tỷ lệ sinh của năm 2025 rơi xuống mức thấp nhất trong 75 năm qua. Nghe thì rất là xa xôi nhưng mà hệ quả rất cụ thể. Khi ít trẻ em được sinh ra hơn, vài chục năm sau thì sẽ không có lao động trẻ. Mà khi thiếu lao động trẻ thì doanh nghiệp khó mở rộng, nền kinh tế khó tăng năng suất. Trong khi đó người già thì ngày càng nhiều. Người già nhiều thì sẽ có chi phí an sinh, y tế rồi lương hưu sẽ phình to, tạo gánh nặng lớn cho ngân sách của nhà nước Thái Lan. Điểm cay đắng thì nằm ở chỗ, khác với Nhật Bản hay Hàn Quốc, những nước già hóa khi đã bắt đầu giàu, thì Thái Lan lại rơi vào tình cảnh chưa kịp giàu mà đã già rồi. Thu nhập bình quân chưa cao, nền kinh tế chưa đủ mạnh, nhưng dân số đã bắt đầu bị giảm. Đây là một bài toán cực kỳ khó đảo ngược, vì chuyện sinh ít con không thể thay đổi chỉ trong một sớm một chiều. Và bạn có biết được rằng một lý do nữa khiến kinh tế Thái Lan khó bứt lên đầy mạnh mẽ, đó là câu chuyện liên quan đến chính trị của nước này. Đọc báo thì một vài năm, thậm chí là một vài tháng lại thấy có đảo chính hoặc là thay đổi chính phủ ở Thái Lan. Ổn định đang là thứ mà Thái Lan đang thiếu. Trong nhiều năm qua thì chính trường Thái Lan liên tục biến động, lãnh đạo thay đổi thường xuyên, các liên minh cầm quyền mong manh, khiến việc đưa ra quyết định trở nên chậm chạp. Ngân sách nhà nước nhiều khi thông qua quá muộn, các dự án hạ tầng quan trọng bị đình trệ, kéo dài hết năm này sang năm khác. Kinh tế muốn chạy nhanh nhưng mà chính trị thì không cho phép nó chạy nhanh. Thế nên báo chí phương Tây mới dùng từ là sick man tạm gọi là bệnh phu, một người bệnh. Đây là một cái từ dịch ra Hán Việt và thực ra cái từ này trước đây dùng để nói Trung Quốc. Nó được dùng để chỉ Trung Quốc cuối thế kỷ 19. Điểm chung của những trường hợp đó là mô hình phát triển đã lỗi thời, cải cách chưa đủ tốt và dần mất lợi thế vào tay những đối thủ mới năng động hơn. Nói như vậy với Thái Lan hình như là hơi nặng nề một chút, nhưng cũng có phần đúng. Thái Lan hôm nay chưa rơi vào tình trạng suy sụp nhưng đang đứng rất gần một ngã rẽ quan trọng. Một con đường là cải cách mạnh mẽ, chấp nhận thay đổi để tạo ra động lực mới. Con đường còn lại là chấp nhận tăng trưởng thấp kéo dài, sống trong trạng thái ì ạch suốt nhiều thập niên. Cái mác châu Á bệnh phu vì thế không chỉ là cái sự giật tít của báo chí đâu, mà đôi khi đó cũng là một lời cảnh báo nghiêm túc về tương lai nếu mọi thứ vẫn tiếp tục như ngày hôm nay. Ở đây có bài học gì cho Việt Nam hay không? Nhìn từ câu chuyện Thái Lan đi từ một con hổ xuống ì ạch hiện nay, thì Việt Nam và những quốc gia khác tất nhiên là có những bài học của mình. Đừng ngủ quên trên những thành công. Thái Lan chắc chắn là không nghèo, cũng không thiếu tiềm năng, nhưng vì dựa quá lâu vào một mô hình cũ, đó là công nghiệp lắp ráp, du lịch đại trà, những cái nguồn vốn đầu tư nước ngoài giá rẻ, nên khi kinh tế thế giới đổi nhịp, họ xoay không kịp. Việt Nam bây giờ đang ở giai đoạn tương đồng với Thái Lan của khoảng 20 năm trước, nên nếu không chuẩn bị nâng cấp sớm, vài chục năm nữa thì có khi lại trở thành một hình bóng nào đó của Thái Lan chăng? Hãy nhìn vào cái chuyện lắp ráp của Thái Lan. Về công nghiệp, Thái Lan cho thấy làm công xưởng thôi là chưa đủ. Họ lắp ráp rất giỏi nhưng không làm chủ được công nghệ lõi, nên khi xe điện, công nghệ mới xuất hiện, lợi thế thì mất rất nhanh. Việt Nam hay bất kỳ một nước nào khác nếu chỉ dừng ở chuyện lắp ráp, không nâng cấp được trình độ công nghệ thì tấm gương của Thái Lan vẫn còn đó. Còn câu hỏi khi nào Việt Nam vượt Thái Lan, nếu tính về GDP thì có thể là rất nhanh thôi. Nhưng vượt thật hay không lại phụ thuộc vào chất lượng tăng trưởng. Việt Nam chỉ thực sự vượt khi tránh được cái bẫy mà Thái Lan đã mắc, đó là bẫy thu nhập trung bình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này và đồng hành thêm một video nữa, thêm một sản phẩm nữa với hệ thống của bình luận viên Hải Thanh. Bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục ủng hộ ekip. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.